Chào mừng quý vị và các bạn đến với kênh Phương Đông TV. Kính thưa quý vị và các bạn, trong chương trình hôm nay, chúng tôi sẽ gửi đến quý vị và các bạn những thông tin quân sự mới nhất. Vũ khí giờ Made in China, Trung Quốc sa thải cùng một lúc 9 tàu chiến. Thưa quý vị và các bạn, theo tài khoản chính thức của đơn vị đồn trú quân đội Trung Quốc tại đặc khu Hồng Kông trên mạng Weibo, hôm 23 tháng 5 vừa qua, lực lượng này đã tổ chức buổi lễ chia tay 5 tàu chiến gồm 3 tàu đổ bộ Thai 074 cũng như là 2 tàu vận tải lớp Nanjiao. Đáng chú ý, cũng trong tháng 5, có tin rằng Hải quân Trung Quốc đã loại biên chế một lúc 4 tàu khu trục tên lửa Thai 051. Động thái sa thải ồ ạt các tàu chiến khiến thế giới quân sự châu Á không khỏi sửng sốt. Dù hai đợt thải loại thuộc về hai lực lượng khác nhau, nhưng vốn dĩ thực ra là đơn vị ở Hồng Kông cũng có mối liên hệ mật thiết với Hải quân Trung Quốc. Việc thải loại ồ ạt này liệu bình thường hay là bất thường? Phải chăng Hải quân Trung Quốc đang che giấu điều gì đó? Có nhiều ý kiến cho rằng sở dĩ Trung Quốc cho nghỉ hưu hàng loạt tàu chiến vì chúng đã cũ, lỗi thời và họ có thừa tàu và tiền để thay thế trong một nốt nhạc. Cũ và lỗi thời thì rõ ràng so với các thế hệ tàu khu trục Thai 052B và Thai 052C hay là Thai 055, Thai 051 đã thua xa cả về kích thước và tính năng. Thuộc thế hệ lớp tàu khu trục đầu tiên do Trung Quốc tự thiết kế, Thai 051 có lượng dạn nước là 3.670 tấn, dài 132 m. Con tàu được xem là hiện đại nhất giai đoạn 1970-1990 của Trung Quốc, được trang bị hệ thống vũ khí trung bình, thiếu tính tự động hóa, với nhiều táp pháo phải dùng con người vận hành, khiến hiệu suất tác chiến chung bị ảnh hưởng. So với tàu chiến Mỹ Liên Xô cùng thời, Thai 051 thua xa mọi thứ. Và nếu so với lớp tàu mới của Trung Quốc hiện nay như là Thai 052, Thai 054 thì chúng càng không thể so sánh. Cho nên nếu lấy lý do là cũ thì là hợp lý, nhưng nếu là thừa tàu mới để lấp vào khoảng trống thì là không hẳn. Trong 4 tàu khu trục bị loại biên chế, có 3 chiếc thuộc hạm đội Bắc Hải, 109 Kaifeng, 110 Dalian và 164 Guilin. Với việc loại bỏ 109 và 110, Bắc Hải chỉ còn 2 tàu khu trục Thai 052 đời đầu, 2 tàu Thai 051C và một chiếc Thai 052D hiện đại nhất. Trong khi đó, hạm đội Đông Hải thì đỡ bị đắt hơn. Sau khi loại bỏ chiếc 134 Junji, hiện họ còn lại 2 tàu là Thai 052D, 4 tàu Thai 052C, 4 tàu đề án 956 mua của Nga. Ai sẽ lấp vào chỗ khuyết cho Thai 051 khi hiện tại tiến độ đóng tàu Thai 052D và Thai 055 sẽ không thể như vũ bão bởi tính phức tạp của chúng, trong khi Thai 052C đã dừng hẳn. Hoặc là Trung Quốc định dùng lớp tàu hộ vệ Thai 054A kích cỡ tương đương trám chỗ tạm, đó vẫn còn là dấu hỏi lớn. Vậy điều gì khiến cho Trung Quốc phải loại khỏi biên chế 4 tàu khu trục cùng một lúc? Phải chăng là do chất lượng chế tạo tồi, ảnh hưởng tới tuổi thọ của con tàu, buộc người ta phải sa thải sớm? Nhìn vào làng tàu chiến thế giới, hiện có không ít con tàu được chế tạo cách đây hơn nửa thế kỷ vẫn đang chạy tốt. Ngay cả lớp tàu khu trục Earlyburg, nhiều tàu được đóng từ những năm 1980 cùng thời với Thai 051 vẫn chạy tốt. Tất nhiên là không thể so sánh được về mặt công nghệ giữa tàu Trung Quốc và tàu Mỹ. Hay ví dụ như lớp tàu hộ vệ Oliver Hazard Perry của Hải quân Mỹ đóng từ những năm 1970, tới nay khi đã bị cho nghỉ hưu, các quốc gia vẫn phải xếp hàng dài mua về dùng tiếp. Thế nên không thể loại trừ nguyên nhân chất lượng đóng tàu kém khiến cho các tàu chiến Trung Quốc có tuổi thọ thấp phải nghỉ hưu sớm hơn thường lệ. Còn nếu lấy lý do vũ khí tồi thì có thể nâng cấp, mà thực tế 2 trong 4 tàu Thai 051 vừa rồi đã được hiện đại hóa năm 2004, trang bị thêm tên lửa phòng không, tên lửa chống hạm EZ-83 loại mới, nhưng vẫn không giữ chúng được lâu hơn. Đó là chưa kể 3 tàu đổ bộ Thai 074 vừa ra khỏi biên chế tại Hồng Kông. Các tàu 800 tấn này được đóng trong giai đoạn 1995-2000, nhìn chung là vẫn còn mới và cũng chưa quá lạc hậu, nhưng cũng đã nhanh chóng bị loại bỏ. Có lẽ việc ép tiến độ khi 5 năm đóng xong 12 chiếc tàu ít nhiều cũng ảnh hưởng tới việc này, nếu không phải là kế hoạch khác của Trung Quốc. Dẫu vậy, với ngân sách quốc phòng khổng lồ thì việc thay thế tàu mới chỉ là vấn đề thời gian với Trung Quốc. Thế nhưng với những khách hàng mua tàu chiến của quốc gia này thì là không như thế. Đa số các nước mua tàu chiến của Trung Quốc đều có ngân sách quốc phòng vừa hoặc là yếu. Việc dùng một tàu chiến đôi khi kéo dài 30 đến 40 năm hoặc là thậm chí lâu hơn như thế với việc nâng cấp tăng hạn sử dụng. Không lẽ tốn vài trăm triệu đô la mua một con tàu mới tinh rồi chỉ 15 đến 20 năm sau phải thay mới? Đó thực sự là quá lãng phí. Và Thái Lan là một trong những bài học đau lòng về việc tin dùng tàu chiến của Trung Quốc. Theo mạng an ninh toàn cầu, đầu những năm 1990, trong chương trình hiện đại hóa hải quân,
Thái Lan đã quyết định chọn Tổng công ty đóng tàu quốc gia Trung Quốc CSSC đóng cặp tàu hậu vệ cỡ lớn lớp Nasuan Thai 25T. Các nguồn tin cho biết rằng dù là một quốc gia có truyền thống sử dụng vũ khí Mỹ và châu Âu, thế nhưng sở dĩ Thái Lan chọn Trung Quốc khi đó là do giá rẻ không tưởng. Trong khi nếu mua một chiếc tàu phương Tây phải mất chừng 8 tỷ baht, thời giá hiện nay là 252 triệu đô la, thì Trung Quốc chào hàng Thái Lan giá là 2 tỷ baht, vào khoảng 60 triệu đô la cho tàu 2.900 tấn. Thế nhưng, nhận tàu về không lâu, Bangkok đã nhận ngay bài học tiền nào của ấy. Cặp tàu được cho là có chất lượng kém khủng khiếp. Hệ thống kiểm soát thiệt hại cặp tàu là rất hạn chế, với các phương tiện ứng phó hầu như không tồn tại. Hệ thống chữa cháy vô cùng thô sơ, thậm chí chất lượng thân tàu rất tồi tệ. Hải quân Thái Lan khi đó mất rất nhiều thời gian và tiền bạc để giúp các tàu này đạt được tiêu chuẩn chấp nhận được. Đó là chưa tính tới vũ khí không tương xứng với chiến hạm gần 3.000 tấn. Hỏa lực phòng không chỉ có 2 bệ pháo 37 ly nòng kép, không có tên lửa. May sao, hỏa lực tác chiến mặt biển còn có 8 tên lửa Harpoon, pháo hạm 127 ly Mk-45 và ngư lôi săn ngầm 324 ly. Sau 17 năm phục vụ, từ năm 2011, Thái Lan bắt đầu chi hàng chục triệu đô la đặt hàng các nhà thầu châu Âu nâng cấp sâu rộng 2 con tàu, gồm có HTMS Nasuran và HTMS Takin. Sau khi nâng cấp, lớp tàu trang bị toàn bộ radar và khí tài điện tử mới, hệ thống radar thám sát đường không SeaGiraffe, radar điều khiển hỏa lực Ceros 200, hệ thống quang điện tử EOS 500 và hệ thống quản lý tác chiến SAP 9LV Mk4. Về vũ khí, Thái Lan vứt bỏ không thương tiếc các bệ pháo 37 ly cổ lỗ và thay bằng 2 bệ pháo tự động MSI DSL, DS-30R và nhất là hệ thống phóng thẳng đứng Mk41 cho phép triển khai 32 tên lửa phòng không tầm trung RIM-162 ESSM. Bộ khí tài mới này khiến cho cặp tàu chiến Thai 25T có giá trị hơn trong mắt người dân Thái Lan. Còn đối với tàu chiến Trung Quốc, thực ra sự cố đối với Thái Lan không khiến họ bán chậm lại, khi mà vốn dĩ các chiến hạm Made in China không phải bán quá chạy. Các khách hàng sau này của tàu Trung Quốc như là Pakistan, Algeria, Nigeria hay là Bangladesh lựa chọn các thiết kế xuất khẩu từ phiên bản nội địa hiện chưa gặp vấn đề gì lớn, hay nói đúng hơn là còn quá sớm để đánh giá. Tuy vậy, trong 4 vị khách sộp này, Bangladesh và Nigeria nên cẩn trọng khi họ đang sử dụng các tàu chiến được Trung Quốc đóng với tốc độ không nước nào sánh bằng Thai 056. Chỉ mất 7 đến 8 năm, 4 nhà máy Trung Quốc đóng xong 60 tàu chiến cỡ 1.500 tấn Thai 056, biên chế là 41 và đang thử nghiệm số còn lại. Đó là chưa tính tới 4 chiếc phiên bản C-13B cho Bangladesh và 2 chiếc P-18N cho Nigeria. Mong rằng sau scandal Thai 25T sẽ không xảy ra với hai quốc gia có nền kinh tế trung bình này. Nếu có thì đó sẽ là một bài học cho họ. Bản tin của chúng tôi đến đây là kết thúc. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.